Hồi thứ nhất, ba hào kiệt vườn đào kết nghĩa, một chiến công yêu tặc tan tành. Phàm cái đại thế thiên hạ phân liệt lâu lâu, ắt lại hợp, hợp lâu rồi lại chia. Chú thích: thiên hạ, tức là đế quốc Trung Hoa, gồm 18 tỉnh Hán tộc. Về sau này, đế quốc đó còn gồm thêm 4 xứ, Mãn Châu, Mông Cổ, Tân Cương và Tây Tạng nữa. Đọc tiếp. Hãy kể từ khi nhà Chu mạt giận, 7 nước phân tranh, rồi đều bị nhà Tần thôn tính làm một. Kế nhà Tần bị diệt vong, thì hai nhà Hán Sở tranh nhau, để rồi Sở bị Hán gồm thâu. Nhà Hán kể từ vua Cao Tổ, họ Lưu tên Bang, chém con rắn trắng khởi nghĩa, thống nhất được thiên hạ. Đến vua Quang Vũ, Lưu Tú, giết loạn thần Dương Mãn mà trung hưng lên, rồi truyền đến vua Hiến Đế thì bị chia làm 3 nước. Cái nguyên do mối loạn là ở hai ông vua Hoàng Linh. Chú thích: vua Hán Cao Tổ đóng đô ở Tràng An, về phía Tây, cho nên gọi là nhà Tây Hán. Nhà Tây Hán truyền đến vua Bình Đế, bị Dương Mãn giết và cướp ngôi. Lưu Tú giết được Dương Mãn, khôi phục lại cơ đồ nhà Hán, nhưng lại dời đô về Lạc Dương phía đông. Cho nên từ vua Quang Vũ về sau gọi là nhà Đông Hán. Đọc tiếp. Hoàng đế giam cấm các bệ tôi trung thực, lại tin dùng bọn hoạn quan. Chú thích: hoạn quan, bọn người này hoặc sinh ra không có cơ quan sinh dục, hoặc bị tai nạn mà cụt mất, hoặc đã có con cháu rồi, tự nguyện chịu cung hình, đều được kén vào cung cấm hầu vợ vua, gần gũi các cung tần và được làm quan thái giám. Bọn này ở gần vua suốt ngày đêm, nên hay nịnh hót, xàm tấu, xúi xỉm. Đọc tiếp. Khi hoàng đế băng hà, linh đế lên nối ngôi, có quan đại tướng quân Đậu Vũ và quan thái phó Trần Phồn cùng giúp trị việc nước. Thời bấy giờ có bè lũ tên hoạn quan Tào Tiết, lộng quyền làm bậy. Đậu Vũ, Trần Phồn mới lập mưu tru diệt chúng để trừ dạ cho nước. Nhưng vì mưu việc không kín đáo, hai vị này lại bị chúng giết hại. Từ đó, chúng càng ngang dọc mặc sức. Năm Kiến Ninh thứ 2, niên hiệu của vua Linh Đế. Tháng 4 ngày rằm, nhà vua ra ngự điện ôn đức. Vừa ngồi xuống, bỗng thấy một trận cuồng phong từ góc điện nổi lên. Rồi một con rắn xanh to lớn lao mình từ xà ngang xuống và nằm khoanh trên ghế dựa. Vua kinh hãi ngã lăn ra. Tả Hữu vội giật vào cung cấp cứu. Các quan đều chạy trốn. Trong giây lát, con rắn biến đâu mất. Rồi bỗng sấm sét dữ dội, mưa to như nước trút. Lại thêm mưa đá rơi theo tới nửa đêm mới dứt. Nhà cửa bị sập vô số. Năm Kiến Ninh thứ 4, tháng 2, kinh đô Lạc Dương bị động đất. Rồi nước biển dâng lên, tràn vào cả một vùng duyên hải. Dân cư làng mạc bị sóng dữ cuốn ra biển mất tích. Năm Quan Hòa thứ nhất, cũng dẫn đời vua Linh Đế. Ở vùng nọ có con gà mái hóa ra gà trống. Đến ngày mùng 1 tháng 6, có một luồng khí đen dài hơn 10 trượng bay vào điện ôn đức. Mùa thu, tháng 7, trước nhà Ngọc Đường bỗng có cầu vồng mọc ra sáng choang. Sườn núi Ngũ Nguyên bị sụp lở hết, rạc những điểm bất thường xảy ra. Vua Hạ Chiếu hỏi các quan về nguyên do những sự quái dị ấy. Có quan Nghị Lang là tái ung dân sớ, đại ý tâu rằng: rắn sa, gà mái hóa trống là điềm đàn bà và hoạn quan làm loạn nước. Lời tâu thống thiết. Vua xem qua, thở dài bùi ngùi một lúc, rồi quay vào thay áo. Bấy giờ Tào Tiết đứng sau lưng nhìn trộm bản tâu, giận lắm, liền vào bàn ngầm với phe cánh của hắn. Chúng bèn bày mưu kiếm việc, gieo tội cho Thái Ung và cách chức đuổi ông về làm kẻ thứ dân nơi thôn dã. Sau đó, bọn Trương Nhượng, Triệu Trung, Phong Tư, Đoàn Khuê
Tào Tiết, Hầu Lã, Kiển Thạc, Trình Khoáng, Hạ Huy, Quách Thắng. 10 tên hợp đảng với nhau mà làm điều gian ác. Đời gọi là thập thường thị. Vua Linh Đế tin cậy tôn sùng tên Trương Nhượng đến nỗi gọi hắn là Á Phụ. Việc triều chính càng ngày càng đổ nát. Lòng người trong thiên hạ muốn nổi loạn, trộm cướp giặc giả nổi lên như ong. Bấy giờ ở quận Cự Lộc có 3 anh em nhà họ Trương là Trương Dốc, Trương Bảo và Trương Lương. Trương Dốc, anh cả thi hỏng tú tài. Ngày kia vào núi hái thuốc, gặp một ông lão mặt đỏ như hài đồng, mắt xanh như nước biếc, tay chống gậy lê. Ông lão gọi Dốc vào một cái động, rồi đem 3 quyển thiên thư trao cho mà dặn rằng: đây là bộ Thái Bình yếu thuật, con được học rồi, phải thay trời mà tuyên hóa, phổ cứu thế nhân. Nếu manh tâm đổi dạ, sẽ gặt lấy ác báo. Trương Dốc bái tạ, rồi hỏi tên họ. Ông lão nói: ta chính là Nam Hoa lão tiên đây. Dứt lời, hóa thành luồng gió ác bay đi mất. Trương Dốc được bộ sách ấy, sớm tối học hành tập luyện. Chẳng bao lâu, biết phép kêu mưa gọi gió, lấy hiệu là Thái Bình đạo nhân. Chú thích: Thái Bình mà lại làm loạn. Đọc tiếp. Năm Trung Bình thứ nhất, dẫn đời Linh Đế. Tháng Giêng, có bệnh thời khí lan ra. Trương Dốc đem bùa chú, nước phép đi trị bệnh cho người, tự xưng là Đại Hiền Lương Sư. Chú thích: Đại Hiền Lương mà rồi sao đi chém giết lung tung. Đọc tiếp. Lại thêm hơn 500 đồ đệ học phép của Dốc, đi dân du 4 phương, thư phụ niệm chú. Sau đó, thiên hạ thấy có ứng nghiệm, đua nhau xin làm đồ đệ càng ngày càng đông. Trương Dốc mới đem hết thảy tín đồ trong thiên hạ, chia ra làm 36 phương, tức là khu vực. Mỗi phương lớn có hơn vạn người, phương nhỏ cũng được dăm 7.000. Ở mỗi phương, Dốc đặt một viên cừ soái cai quản. Dốc tự xưng là tướng quân, coi cả 36 phương, phao ngôn mê hoặc dân chúng rằng: trời xanh đã chết, trời vàng nên dựng. Đến năm Giáp Tý, thiên hạ đại cát. Chú thích: trời xanh đã chết, chữ nghĩa dốt như thế thì hỏng tú tài là phải lắm. Đọc tiếp. Rồi truyền cho tín đồ lấy đất sét trắng, viết 2 chữ Giáp Tý lên cửa lớn. Khắp 8 châu, Thanh U, Từ Ký, Kinh Dương, Duyên Dự, dân cư nhà nào nhà nấy đều treo danh vị Đại Hiền Lương Sư Trương Dốc mà thờ kính. Dốc mưu làm phản, mới sai đồ đảng là Mã Nguyên Nghĩa ngầm đem gấm dốc vàng bạc về triều đình, lo lót với tên Hoạn Quan, Phong Tư để hắn làm nội ứng. Dốc bàn cùng với 2 em rằng: cái khó thù nhất ấy là lòng dân. Nay dân đã thuận theo mình, nếu không thừa thế đoạt lấy thiên hạ nhà Hán thì đáng tiếc lắm. Liền một mặt chế cờ vàng, hẹn ngày cử sự. Một mặt sai đệ tử là Đường Châu mang mật thư báo cho Phong Tư. Nhưng Đường Châu lại chạy thẳng vào tòa thượng thư cáo biến. Vua tiếp tin giặc nổi, vội triệu đại tướng quân Hà tiến vào, sai điều binh đi bắt Mã Nguyên Nghĩa đem chém. Lại bắt Phong Tư và gia thuộc đảng chúng hơn 1000 người hạ ngục. Trương Dốc nghe tin mưu sự tiết lộ, liền gấp rút khởi binh. Dốc tự xưng Thiên Công tướng quân, Trương Bảo xưng Địa Công tướng quân, Trương Lương xưng Nhân Công tướng quân, thân ngôn với dân chúng rằng: nay giận nhà Hán đã hết, có đại thánh nhân xuất thế, ai nấy hãy thuận trời theo chính để hưởng thái bình an lạc. Thế là 4 phương trăm họ đội căng vàng theo Trương Dốc làm phản, có tới 400-500 ngàn người. Thế giặc rất lớn, quan quân nghe gió đã chạy dài. Hạ Tiến tâu vua, xin hỏa tốc giáng chiếu, truyền các sứ, đâu đâu chuẩn bị phòng ngự để phá giặc lập công. Một mặt sai Trung Lang tướng Lư Thực, Hoàng Phủ Tung và Chu Tuấn
dẫn tinh binh, chia 3 đường đi đánh giặc. Bấy giờ giặc Khăn Vàng, một đạo do Trương Dốc tự lĩnh, kéo tới xâm phạm U Châu trước tiên. Hoàng thái thú châu này là Lưu Yên, vốn dòng tôn thất ở đất Cảnh Lăng vùng Giang Hạ, là con cháu của Lỗ Cung Dương nhà Hán. Nghe tin giặc sắp tới, Lưu Yên liền triệu quan hiệu úy Trâu Tĩnh vào bàn tính. Trâu Tĩnh nói: quân giặc đông, quân ta ít, Minh Công nên gấp chiêu mộ thêm quân để đối địch. Lưu Yên nghe lời, liền trao bản khắp nơi chiêu mộ nghĩa binh. Ngày kia, bản văn đưa tới Trác Quyện, khiến một vị anh hùng ra xem. Vị anh hùng này không ham mê đọc sách, tính tình khoan hòa, ít nói, mừng giận không lộ ra sắc mặt, có chí lớn, chuyên kết giao với hào kiệt trong thiên hạ. Về dáng người thì mình cao 8 thước. Chú thích: thứ thước cổ này ngắn hơn thước ta ngày nay nhiều. Đọc tiếp: 2 tay lớn như chảy xuống vai, 2 tay dài quá gối, ghé mắt có thể nhìn thấy tai, mắt sáng như bạch ngọc, môi đỏ như son tô. Họ Lưu, tên Bị, tự là Quyền Đức, vốn là cháu chắc Trung Sơn Tĩnh Dương Lưu Thắng, tức dòng dõi hiếu cảnh hoàng đế nhà Hán. Nguyên xưa kia, thời Hán Vũ đế, con trai Lưu Thắng là Lưu Trinh, được phong tước Trác Lộc Đình Hầu. Về sau, nhân một buổi tế tông miếu, Trinh vào đứng dâng vàng rượu hành lễ, chẳng may vàng sắc xấu, bị mất tước hầu. Chú thích: đời Hán Vũ đế, mỗi khi có cuộc tế tông miếu, các vị có tước hầu trong họ Lưu đều phải dâng vàng khi làm lễ. Nếu vàng của ai sắc xấu, không được sáng đẹp, thì vị ấy bị mất tước hầu. Đọc tiếp: vì thế con cháu mới có một chi dời về Trác quận lập nghiệp. Lưu Quyền Đức tức là cháu Lưu Hùng, con của Lưu Hoằng vậy. Hoằng có thi hiếu liêm, rồi làm chức lại, nhưng sớm mất. Quyền Đức mồ côi cha, thờ mẹ rất hiếu. Nhà nghèo phải làm nghề tết dép dệt chiếu sinh sống. Nhà ở thôn Lâu Tang, phía đông nam nhà có một cây dâu rất lớn, cao hơn 5 trượng, đứng xa trông như chiếc lọng trên xe. Có người đi qua trông thấy, từng nói: cái nhà này ắt sinh quý nhân đây nè. Lúc Quyền Đức còn nhỏ, đùa chơi với lũ trẻ trong làng, thường đứng dưới gốc cây mà nói: tao làm thiên tử, nên ngự cổ xe có lọng này. Người chú là Lưu Nguyên Khởi nghe nói lấy làm lạ, bảo rằng: cái thằng bé này phải là người phi thường mai sau đây. Nhận thấy nhà Quyền Đức nghèo, Nguyên Khởi thường tư cấp cho cháu ăn học. Chú thích: chú ý, khi coi thường ai thì người ta gọi người đó bằng tên tục, kính mến thì gọi người đó bằng tên tự. Đó là cách xưng hô trong các câu đối thoại của các nhân vật trong truyện. Nhưng tác giả bộ truyện Tam Quốc đặc biệt kính trọng 3 nhân vật là Lưu Bị, Quan Vũ và Gia Cát Lượng. Nên dù không phải trong câu đối thoại, tác giả cũng vẫn không gọi 3 người này bằng tên tục, mà gọi bằng tên chữ hết. Vì thế Lưu Bị gọi là Quyền Đức, Quan Vũ được gọi là Vân Trường hoặc Quan Công, Gia Cát Lượng được gọi là Khổng Minh. Quý vị và các bạn đang nghe sách tại www thư viện sách nói.vn. Trân trọng cảm ơn các bạn rất nhiều. Đọc tiếp: năm Quyền Đức 16 tuổi được mẹ cho đi du học, thụ giáo Trịnh Quyền và Lưu Thực, lại kết bạn với Công Tôn Toản.
Cho tới khi Lưu Yên treo bảng chiêu quân, Quyền Đức đã 28 tuổi. Và ngày hôm ấy, đọc xong bản văn, bỗng cảm khái mà thở dài một tiếng. Chợt nghe sau lưng có tiếng nói lớn: Đại trượng phu sao không vì quốc gia ra sức, lại còn than thở làm gì? Quyền Đức quay lại, thấy người ấy mình cao 8 thước, đầu như đầu báo, mắt ốc tròn xoe, hàm én râu hùm, tiếng vang như sấm, bước đi tựa như cọp dờn, chuyển mình như ngựa tế. Quyền Đức thấy dung mạo dị thường, mới hỏi tên họ. Người ấy đáp: Tôi họ Trương, tên Phi, tự là Dực Đức. Ông cha mấy đời ở Trác quận này, nên có ruộng vườn trang trại, lại bán rượu mổ thịt. Tôi chỉ thích kết giao với hào kiệt trong thiên hạ. Nay thấy bác coi bản văn mà thở dài, nên hỏi thử một lời. Quyền Đức nói: Tôi là người tông thân nhà Hán, họ Lưu tên Bị. Nay thấy giặc khăn vàng làm loạn, chí những muốn phá giặc an dân. Nhưng hận vì sức chưa làm được, nên than dài như vậy. Trương Phi nói: Nhà tôi cũng có ít của cải. Tôi muốn bỏ ra để mộ Đoàn Hương Dũng, rồi cùng với các bác làm việc lớn, nên chăng? Quyền Đức rất mừng, liền cùng nhau vào quán uống rượu, đàm đạo. Đang lúc hai người đối ẩm, bỗng thấy một đại hảo hán đẩy một chiếc xe sực tới trước quán, dừng lại, rồi vào ngồi bàn và thét tử bảo: Đem rượu ta uống, để ta còn vào thành đầu quân, mau! Quyền Đức nhìn ra, thấy người này mình cao 9 thước, râu dài 2 thước, mặt như trái táo sinh đôi mà đỏ như gấc, môi hồng như son tô, mắt phượng mày tầm, tướng mạo đường đường oai phong lẫm liệt. Quyền Đức tới mời lại ngồi cùng bàn, rồi xin cho biết tính danh. Người ấy đáp: Tôi họ Quang, tên Vũ, tự là Thọ Trường, sau đổi ra Vân Trường, người đất Giải Lương Hà Đông. Nhưng thấy ở vùng tôi có một tên thổ hào ỷ thế hiếp người, tôi quá giận mà giết nó, rồi tránh nạn đi giang hồ lưu lạc đã 5-6 năm. Ngày nay, nghe nơi đây chiêu quân phá giặc, tôi tới ứng mộ. Quyền Đức cũng đem chí nguyện của mình tỏ bày. Vân Trường mừng vô cùng, và ba người dắt nhau về trang trại của Trương Phi ban đại sự. Phi nói: Sau nhà tôi có một vườn đào, nay đang lúc nở hoa rất nhiều. Ngày mai nên vào vườn tế cáo trời đất. Ba chúng ta kết làm anh em, hiệp sức đồng tâm, nhiên hậu mới có thể mưu đồ việc lớn. Quyền Đức, Vân Trường đồng thanh tán thành: Hay lắm, phải lắm. Ngay hôm sau, gia nhân mũ trâu đen ngựa trắng bày đủ lễ trong vườn đào. Ba người đứng trước án, đốt hương, xá mỗi người 2 xá, rồi cùng thề rằng: Ba chúng tôi là Lưu Bị, Quang Vũ, Trương Phi, tuy khác họ, nhưng đã nguyện kết làm anh em, quyết đồng tâm hiệp lực, cứu khốn phò nguy, trên báo đáp quốc gia, dưới giúp yên dân chúng. Chúng tôi không cầu được sinh cùng năm, cùng tháng, cùng ngày, chỉ nguyện được chết cùng ngày, cùng năm, cùng tháng. Hoàng thiên hậu thổ chứng giám lòng này, ai bội nghĩa vong tình, xin cả trời lẫn người cùng giết. Chú thích: đây là một lời thề đặc biệt kỳ lạ, cổ kim chưa hề có. Đọc tiếp: thề xong, so tuổi nhau, Quyền Đức được tôn làm anh cả, Vân Trường thứ hai, Trương Phi làm em út. Tế trời đất xong, lại mổ trâu bày rượu, tụ tập dũng sĩ trong làng được 300 người, cùng tới vườn đào ăn uống một bữa thật say sưa. Hôm sau, đi thâu thập khí giới, nhưng Hiềm còn thiếu ngựa trận để cưỡi. May thay, đang lúc so tính, chợt nghe báo có 2 người khách cùng đoàn tùy tùng dẫn bầy ngựa đang đi thẳng tới trại này. Quyền Đức nói: đây là trời giúp ta. 3 anh em ra ngoài trại nghênh tiếp. Nguyên lai, 2 người đó là 2 khách buôn lớn ở đất Trung Sơn. Một người là Trương Thế Bình, một người là Tô Song, hằng năm lên miền Bắc mua giống ngựa khỏe về bán. Nay miền ấy có giặc nên vội trở về. Quyền Đức mời 2 người vào trang trại, dọn rượu tết đãi, rồi đem ý chí đánh giặc cứu dân ra bày tỏ. 2 người khách vui mừng, xin giúp ngay 50 con ngựa,
lại tặng thêm 500 lượng vàng bạc và 1.000 cân thép tốt để rèn binh khí giáp trụ. Chú thích: thật đúng là quý khách. Đọc tiếp. Khách cáo từ. Quyền Đức tạ ơn, tiễn chân, rồi trở về, sai thợ giỏi chế một đôi song cổ kiếm. Dân Trường đánh một cây đại đao, Thanh Long Yển Nguyệt, còn gọi là Lãnh Diễm Cứ, nặng 82 cân. Trương Phi ràng một trượng bát điểm can mâu. Ai nấy trang bị toàn thân khôi giáp, rồi tụ tập hơn 500 quân hương dũng, kéo tới ra mắt quan hiệu úy Trâu Tĩnh. Trâu Tĩnh dẫn vào ý kiến quan thái thú Lưu Yên. Ba anh em Lưu, Quang, Trương kể tính danh. Riêng Quyền Đức lại kể rõ tông phái hoàng gia. Lưu Yên rất mừng, liền nhận Quyền Đức là cháu. Lưu Yên thuộc giai chú bác của Quyền Đức. Ở thành chưa được vài hôm, đã có thám mã về báo tướng giặc khăn vàng là Trình Diễn Chí, thống lĩnh 5 vạn quân kéo tới xâm phạm Trác quận. Lưu Yên sai Trâu Tĩnh dẫn ba anh em Quyền Đức cùng 100 quân đi trước phá giặc. Chú thích: thế là một người phải địch với 100 người. Đọc tiếp. Anh em Quyền Đức không hề ngần ngại lĩnh quân đi tiền đạo, trực chỉ chân núi Đại Hưng và gặp giặc vừa tới. Quân giặc đều xõa tóc, tráng bịch khăn vàng. Hai bên đối diện giang hàng. Quyền Đức thúc ngựa ra trước trận. Bên tả có Dân Trường, bên hữu có Trương Phi. Quyền Đức giơ roi thét mắng: quần nghịch tặc phản quốc, sao không sớm hàng đi? Trình Diễn Chí nổi giận, sai phó tướng Đặng Mậu ra đánh. Mậu vừa nhảy ra đã bị Trương Phi xông tới đâm cho một mũi bát điểm xà mâu trúng ngực, ngã lăn xuống ngựa. Trình Diễn Chí nổi xung, giục ngựa múa đao ra chém Trương Phi. Tức thì Dân Trường dung thanh long đao xông sang trận giặc. Trình Diễn Chí run sợ trở tay không kịp, bị Dân Trường chém cho một đao đứt làm 2 khúc. Người đời sau có thơ khen Dân Trường Dực Đức rằng: xuất quân một sớm mộng phong hầu, một thử xà mâu một thự đao, vừa mới ra tay oai đã khét, chia 3 thiên hạ đúng anh hào. Nguyên văn: anh hùng phát dĩnh tại Kim Triêu, nhất thí mâu hề nhất thí đao, sơ xuất tiện tương uy lực chấn, tam phân hào bá tính danh tiêu. Quân giặc thấy chủ tướng Trình Diễn Chí bị chém chết, hốt hoảng quay giáo chạy hỗn loạn. Quyền Đức xua quân đuổi đánh, chúng đầu hàng vô số. Đoàn quân đại thắng về thành, được Lưu Yên thân ra đón tiếp, thưởng lạo quân sĩ. Hôm sau tiếp điệp văn của quan thái thú Thanh Châu là Cung Cảnh, cho hay giặc khăn vàng dây thành, tình thế nguy cấp lắm rồi, xin cho viện binh tới cứu. Lưu Yên thương nghị với Quyền Đức. Quyền Đức nói: bị này xin tới cứu Thanh Châu. Lưu Yên sai Trâu Tĩnh đem 5.000 quân cùng Quyền Đức, Quang, Trương kéo đi. Giặc vừa thấy cứu binh tới, liền chia quân ra hỗn chiến. Quyền Đức ít quân quá, không thắng nổi, phải lui lại 30 dặm hạ trại. Rồi bảo Quang, Trương rằng: giặc đông, quân ta ít, phải dùng kỵ binh mới thắng được. Rồi chia cho Dân Trường 1.000 quân dẫn ra phục bên tả núi. Trương Phi dẫn 1.000 nữa ra phục bên hữu núi. Hẹn khi nghe đánh chiên hiệu thì xông ra tiếp ứng. Hôm sau, Quyền Đức cùng Trâu Tĩnh dẫn binh giống trống mà tiến. Quân giặc ra nghênh chiến. Quyền Đức giả thua, kéo quân chạy về. Quân giặc thừa thế đuổi theo rất gấp. Chúng vừa đuổi qua trái núi, bỗng quân lính của Quyền Đức đánh chiên vang rền. Rồi 2 đoàn quân của Quang, Trương đổ ra, đánh thúc 2 sườn. Quyền Đức truy sát tới thành Thanh Châu. Quan thái thú Cung Cảnh dẫn binh mở cửa thành ra trợ chiến. Giặc bị chết thây nằm ngổn ngang, còn bao nhiêu tẩu tán hết. Thế là giải vây được Thanh Châu. Người sau có thơ khen Quyền Đức rằng: bày mưu thần diệu lập thần công, 2 cọp suy ra kém 1 rồng, giữa lúc cô cùng từng thấy rõ, phân 3 thiên hạ 1 anh hùng. Nguyên văn: dẫn trù quyết sách hữu thần công, nhị hổ hoàng tu tốn nhất long, sơ xuất tiện năng thùy dĩ tích,
tự ưng phân đỉnh, tại cô cùng. Cung Cảnh đón tiếp vào thành, mở tiệc cao quân xong. Trâu Tĩnh muốn quay về U Châu. Quyền Đức nói: gần đây, nghe quan trung lang tướng Lương Thực đang đánh nhau với chúa giặc là Trương Dốc ở Quảng Tung. Bị này, xưa từng theo học Lư tiên sinh, nay muốn tới giúp thầy. Trâu Tĩnh bèn dẫn quân về một mình. Quyền Đức cùng quan Trương đem 500 quân bản bộ đi Quảng Tung, rồi tới thẳng dinh quân Lư Thực, vào trong trướng thi lễ, nói rõ ý nguyện phá giặc. Lư Thực mừng lắm, lưu lại trước trướng đợi lệnh. Bây giờ Trương Dốc có 15 vạn quân, thì chia 5 vạn cầm cự tại Quảng Tung, chưa phân thắng bại. Lư Thực bảo Quyền Đức: nay ta vây Trương Dốc tại đây, mà hai em nó là Trương Lương, Trương Bảo lại ở Vĩnh Xuyên đối trận với Hoàng Phủ Tung và Chu Tuấn. Vậy người hãy dẫn quân mã bản bộ và 1000 quan quân ta cấp thêm đây, trước tới Vĩnh Xuyên dò thám tình hình, sau sẽ hẹn ngày cùng đánh. Quyền Đức lĩnh mệnh, dẫn quân đi suốt ngày đêm tới Vĩnh Xuyên. Bây giờ Hoàng Phủ Tung và Chu Tuấn đánh nhau với giặc ở Vĩnh Xuyên. Giặc đánh không lại, lui vào Trường Xã, dựa lưng vào bãi cỏ cao lao rậm lập dinh trại. Tung bàn với Tuấn: giặc đóng trại vào chỗ cỏ lau, ta nên dùng quả công. Rồi ra lệnh cho quân sĩ mỗi người phải kiếm sẵn một bó cỏ khô, lén đi mai phục. Đêm ấy, gặp gió lớn nổi lên. Chú thích: anh em họ Trương có tài gọi gió, nhưng chắc không biết phép tắt gió, cho nên bị đốt thảm hại như thế. Đọc tiếp. Qua canh 2, quân Hán nhất tề phóng lửa đốt trại giặc. Tung và Tuấn dẫn quân và đánh. Trại giặc cháy rực trời, quân giặc hoảng hốt, người không kịp mặc giáp, ngựa không kịp thắng yên, bỏ chạy tứ tán. Quân Hán đánh giết tới lúc trời sáng rõ. Trương Lương, Trương Bảo thu thập quân tàn bại, cướp đường mà chạy. Giặc đang chạy, bỗng thấy một tướng dẫn đầu một đạo quân, kéo toàn cờ đỏ, đổ ra chặn đường, đánh một trận tơi bời nữa. Giặc bị chém giết, bạt vía kinh hồn. Còn đứa nào ôm đầu chạy trốn. Vị tướng vừa tới này, mắt nhỏ, râu dài, mình cao 7 thước. Đó là Quan Kỵ đô úy, vốn người Tiêu quận nước Bái, họ Tào tên Tháo, tự là Mạnh Đức. Cha Tháo vốn xưa họ Hạ Hầu Tung, nhưng làm con nuôi quan trung thường thị Tào Đằng, cho nên lấy họ Tào. Tào Tung sinh ra Tháo, đặt tên cho tiểu tự A Mang. Tháo lại có thêm một tên nữa là Cát Lợi. Chú thích: tổ phụ Tháo kém xa tông tộc Quyền Đức. Đọc tiếp. Thời niên thiếu, Tháo thích chơi bời săn bắn, hát sướng, lại có nhiều cơ mưu quyền biến. Người chú của Tháo thấy cháu du đãng vô độ, thường nổi giận, nói lại cho Tào Tung hay. Chú thích: chú Quyền Đức yêu cháu, chú Tào Tháo ghét cháu. Đọc tiếp. Tung thường kêu Tháo vào quở mắng. Tháo oán chú, bỗng nghĩ ra một kế. Một hôm chú đến chơi, gặp Tháo ở nhà ngoài. Tháo liền giả vờ ngã lăn xuống đất, ngất liệm như trúng gió. Người chú rồi chạy vào báo Tào Tung. Tung chạy ra xem, thì thấy Tào Tháo vẫn đứng chơi, chẳng việc gì cả. Tung hỏi: kìa Tháo, chú còn nói còn trúng phong, giờ đã khỏi rồi ư? Tháo thản nhiên thưa: con từ trước tới nay có bệnh tật đau yếu gì đâu. Có lẽ vì con có điều gì mất lòng chú, cho nên chú giận mà rủa con thế chăng? Chú thích: dối cha, dối chú, hèn chi sau này chẳng dối vua. Đọc tiếp. Tào Tung tin lời con, nên về sau Tháo có lỗi gì, người chú mách, Tung đều bỏ qua, không nghe em nữa. Tháo được thể, càng chơi bời phóng đãng. Thời ấy có người tên là Kiều Huyền bảo Tháo rằng: thiên hạ loạn to tới nơi rồi, phi người có tài mệnh thế, không ai xoay loạn ra an được. Người tài ấy có lẽ là ông đấy. Một người nữa ở Nam Dương tên là Hà Ngung có dịp gặp Tháo, về cũng nói rằng: nhà Hán sắp mất, Tào Tháo là người an định thiên hạ vậy. Chú thích:
Hai người nói chưa trúng tim đen của Tháo nên Tháo không phục. Đọc tiếp. Nghe ở vùng Nhữ Nam có Hứa Thiệu, nổi danh là biết người. Tháo bèn tìm đến ra mắt rồi hỏi. Ông thấy tôi là người thế nào? Thiệu lặng thinh không đáp. Tháo gặng hỏi lần nữa, Thiệu mới bảo rằng đời Trị, anh là bề tôi giỏi. Thời loạn, anh là kẻ gian hùng. Tháo nghe nói, mừng thầm vô cùng. Năm Tháo 20 tuổi thì đỗ Hiếu Liêm làm quan lang, rồi được thăng đô úy Lạc Dương. Lúc vừa tới nhậm chức, Tháo đã sai treo 10 cây roi ngũ sắc ở 4 cửa thành. Ai phạm luật cấm là sai quân nọc cổ đánh liền, bất chấp cả thế lực quyền quý. Vì thế một lần ông chú ruột Quan Trung Trường Thị kiển thạc cầm dao đi đêm. Tháo đi tuần bắt gặp, lập tức sai nọc ra trước nha môn mà đánh, chẳng kiêng nể gì hết. Từ đó, trong ngoài đều sợ Tháo, không ai dám phạm nữa. Uy danh Tháo lừng lẫy, được thăng làm quan lệnh ở Đốn Khâu. Nay giặc khăn vàng nổi lên, Tháo được thăng chức kỵ đô úy, dẫn 5.000 quân mã kéo tới Vĩnh Xuyên trợ chiến. Vừa tới đây, thì gặp ngay lúc Trương Lương Trương Bảo thua chạy. Tháo chặn đường quét luôn một trận, chém hơn vạn đầu giặc, đoạt được cờ quạt, trống chiên, lừa ngựa khí giới vô kể. Trương Lương Trương Bảo liều tử chiến chạy thoát. Tháo kéo quân ra mắt Hoàng Phủ Tung, Chu Tuấn, rồi dẫn binh đuổi theo Lương Bảo lập tức. Nói về Quyền Đức cùng Quan Trương tới Vĩnh Xuyên. Nghe xa xa có tiếng hò reo đánh giết, lại thấy lửa cháy sáng rực trời. Vội dẫn binh tới thì giặc đã thua tan rồi. Quyền Đức vào ý kiến Hoàng Chu, nói rõ ý định của Lưu Thực. Hoàng Phủ Tung nói: hai thằng Lương Bảo thế cùng lực kiệt rồi, ắt chạy sang Quảng Tôn với Trương Dốc. Quyền Đức hãy tức tốc về đó giúp Lư tướng quân đánh giặc. Quyền Đức lĩnh mệnh là dẫn binh trở về. Chú thích: kéo đi kéo về mất bao nhiêu công lao. Đọc tiếp. Khi về đến nửa đường, bỗng thấy một toán quân mã áp giải một chiếc tù xa. Người ngồi trong xe chẳng phải ai xa lạ, chính là Lưu Thực. Quyền Đức giật nảy mình, từ yên ngựa tụt xuống, tới hỏi duyên cớ. Lưu Thực nói: tôi dây đánh Trương Dốc, gần phá được nó, nhưng vì nó dùng yêu thuật nên chưa thể thủ thắng ngay. Nhân lúc triều đình sai viên hoàng môn quan là Tả Phong ra mặt trận quan thám tình hình, Phong đòi ăn hối lộ. Tôi bảo hắn rằng đến lương quân cũng hiện đang thiếu đây, còn lấy đâu ra tiền dư mà đãi tống sứ nhà vua. Tả Phong tức giận, hắn về triều tâu càng rằng tôi không chịu tiếng đánh, cứ đắp lũy đào hố cố thủ, khiến cho quân sĩ sinh lòng trễ nải biến nhờn. Triều đình nổi giận, sai quan trung lang tướng Đổng Trác tới cầm quân thay tôi và bắt tôi về kinh hỏi tội. Trương Phi nghe chuyện, máu giận sôi lên, rút gươm toan giết toán quân ấy, cứu Lưu Thực. Chú thích: Trương công cứ gặp chuyện bất công là ra tay liền, đáng kính lắm. Đọc tiếp. Quyền Đức vội ngăn lại: việc của Lưu tướng quân đã có công luận phán xét, về triều sẽ rõ ràng ngay. Em không được bạo sát quân sĩ triều đình. Toán quân chở Lưu Thực đi khỏi. Quan công nói: Lư Trung Lan bị bắt, người khác đã lãnh binh, chúng ta còn trông cậy vào ai? Chi bằng trở về Trác quận là hơn. Quyền Đức nghe lời, dẫn quân về phía bắc. Đi chưa đầy 2 ngày, bỗng nghe sau núi có tiếng quân reo ngựa hí ầm vang. Quyền Đức cùng Quan Trương lên gò cao nhìn xuống, thấy các đoàn quân Hán bị thua lớn đang chạy trốn. Phía sau, quân giặc đầy đồng khắp núi đánh đuổi rất hăng. Trên lá cờ xúy có 4 chữ lớn: Thiên Công tướng quân. Quyền Đức trỏ tay nói: thằng kia là Trương Dốc đấy, xuống đánh ngay đi. 3 anh em phi ngựa dẫn quân tới. Lúc ấy Trương Dốc đã đánh bại Đổng Trác, đang đuổi Trác rất gấp. Bỗng gặp 3 người xông tới đánh giết. Quân Dốc náo loạn, quay đầu bỏ chạy hơn 50 dặm. 3 người cứu được Đổng Trác về trại. Trác hỏi 3 người hiện làm chức quan gì. Quyền Đức cho biết hiện còn là chân trắng. Trác nghe qua, trở mặt khinh khinh, không thèm thi lễ tiếp đãi. Quyền Đức bước ra ngoài. Trương Phi căm giận uất người, gầm lên:
Bọn mình lăn lưng vào vòng chém giết để cứu thằng đó, mà nó dám vô lễ như vậy. Phải giết nó mới hả cơn tức này. Mắng rồi cầm gươm quay vào trướng để chém Đổng Trác. Chú thích: ông mà cho nó một nhát dao thì mai cho dân cho nước biết mấy. Đọc tiếp: đó chính là nhân tình thế thái đáng buồn than, ai biết anh hùng lúc trắng chân. Nếu được muôn người như Dược Đức, trên đời đã hết giống vong ân. Nguyên văn: Định thế lợi cổ do kim, mở ngoặc đơn cơm, đóng ngoặc đơn. Thùy tức anh hùng thị bạch thân, an đắc khoái nhân như Dược Đức, tận tru thế thượng phụ tâm nhân. Chưa biết tính mạng Đổng Trác ra sao, xin đọc hồi sau. Lời bình của Mao Tôn Cương trong Thánh Tán Ngoại Thư. Chấm tròn thứ nhất. Người ta thường nói, nước Ngụy được thiên thời, nước Ngô được địa lợi, nước Thục được nhân hòa. Đó là ý nghĩa ba nước lớn. Khi ba nước chưa thành hình, đã có ba tên giặc cỏ thiên công, địa công, nhân công gây điểm dẫn từ trước. Cũng như khi Lưu Quý, Lưu Bang chưa làm thiên tử, đã có Ngô Quảng, Trần Thiệp dẫn trước. Lưu Tú sắp làm thiên tử, cũng có Xích My, Đồng Mã xuất hiện trước. Lấy ba tên giặc họ Trương dẫn ra ba nước. Ấy là phép lấy vai khách làm nổi vai chủ trong toàn bộ Tam Quốc diễn nghĩa. Lấy ba anh em Trương Dốc dẫn ra ba anh em khác họ kết nghĩa vườn đào. Ấy là phép tự sự chủ khách trong một hồi thứ nhất vậy. Chấm tròn thứ hai. Người đời nay kết tình kết nghĩa thường thề trước bàn thờ Quan Công, mà rồi có nhiều người trái thề bội ước. Không hiểu cái ngày kết nghĩa vườn đào, ba anh em Quan Công đã thề trước vị thần nào vậy, mà giữ trọn được lời thề như thế. Thì ra, cất lời thề chính là thề với lòng mình, chứ không phải thề với thần linh. Chấm tròn thứ ba. Người đời nay muốn thân thiết với ai, thường tìm cách nhận họ hàng. Có khi chẳng họ hàng dây dưa gì cũng cứ nhận. Xem như ba người khác họ ở vườn đào mà kết nghĩa thành anh em một nhà, thì thấy rằng kết tình anh em là tìm người đồng tâm, đồng đức mà kết nghĩa, chứ không cần người đồng tộc, đồng tông. Nếu không tin ở lòng mà chỉ tin ở thần linh, nếu không luận về đức tính mà chỉ luận về họ hàng, thì còn anh em nào hơn được ba anh em Trương Dốc. Dốc, Bảo, Lương cùng chung máu mủ, lại tin phép thần, mà kết cuộc có ra gì? So với ba người kết nghĩa vườn đào kia thì sao? Chấm tròn thứ tư. Đồng đau câu sấm bị xuyên tạc hoặc bị hiểu lầm, thường làm phiếm hoặc lòng người ngu dốt. Như cái câu thương thiên đã chết, hoàng thiên nên dựng, lẽ nào lại có trong bộ thiên thư của Nam Hoa Lão Tiên? Có lẽ Trương Dốc nói càng ra, rồi dân ngu tin lầm chắc. Riêng kẻ ngu này cho rằng việc giặc Hoàng Cân xưng Hoàng Thiên, theo việc trước mà xét, thì đó là điềm bọn Hoàng Môn, Hoạn Quan làm loạn nước. Theo việc sau mà xét, thì đó là điềm Tào Phi cướp ngôi Hán, đổi niên hiệu ra Hoàng Sơ vậy. Chấm tròn thứ năm. Hồi này đang kể chuyện loạn lạc chiến chinh, bỗng kể đời Tư, Lưu Bị, Tào Tháo xen vào. Một người từ nhỏ có đủ tư cách vĩ đại, một người từ nhỏ đã gian xảo cơ mưu. Một đằng là dòng dõi Trung Sơn Tĩnh Dương, một đằng là con cháu nuôi của bọn Thường Thị. Bình hơn bình kém đã rõ ràng. Thế mà đời sau viết truyện chép sử, còn có người lấy nhà Ngụy làm triều đại chính thống, lại viết rằng giặc thục kéo ra đánh phá. Thế là nghĩa gì? Chấm tròn thứ sáu. Hứa Thiệu bảo Tào Tháo là bề tôi giỏi đời trị, kẻ giang hùng thời loạn. Lúc ấy đâu có phải thời trị, mà Thiệu nói thế. Chủ ý của Thiệu là ở phần sau của câu nói. Tháo là kẻ giang hùng. Mà Tháo vui mừng cũng chỉ vì phần sau câu nói ấy thôi. Nghe người ta bảo mình là giang hùng, mà Tháo mừng, thì cái mừng ấy thật là ác, thật là hiểm. Chỉ một sự vui mừng ấy đủ tỏ rõ bản sắc giang hùng của Tháo vậy.